Mẹ ơi, nhiều lúc con có chuyện buồn con không biết tâm sự với ai được. Con nhớ mẹ lắm. Bây giờ con chỉ ước có mẹ ở bên con. Mẹ ơi, đến giờ này con vẫn chưa tìm được bố. Sao bố lại không về tìm con? Thơm thế. Thơm thế. Dạ.
Còn 3.000. Vậy mua không bán? Được. Đây thế này à? Được rồi đây. Đang bảo ăn cắt bố rồi mà. Dạ. về dòng thuốc ngay. Sợ bán 10 bó có tầm chỉ có 1-2 nhánh thôi, dòng này mà nó giống này là kiếm thôi. Từ đá xào gạo ngon. Cái bài nhiệt đây nhìn 2 cuốn có này là xé ra có bé à đấy
Bây giờ ông đang làm gì? Tự nhiên đi như thế. Đấy, mẹ ăn nào con? Con vừa về lúc mẹ bảo ốm nhá. Ăn đỡ rồi, Vân giàu. Đỡ nơi. Ốm đau thế khỏi rồi. Nếu mà lấy tiền nó lên nó mua sữa lên nó lại lấy cho uống nó cứ thỉnh thoảng nó lên nó chăm mẹ thì mới đỡ nhanh như thế. Tuyền ai lên đây thế hả? Nó lên đều. Thấy mẹ ốm thế nó cứ lên đều, nó cứ lên nó lại mua sữa rồi mua hoa quả cho mẹ ăn. Thế mẹ mới nhanh hồi phục thế chứ không nói một mình ở nhà thì nó mà không dậy được. Bảo Tuyền lên ít thôi, con không thích đâu. Không thích nhưng mà giờ con không về thì nó không lên chăm mẹ thì để mẹ nằm liệt giường đấy. Nào bảo Tuyền lên phiền hàng ra làm gì? Có gì mẹ điện cho con làm sao mà. Đây lần mẹ điện này có nghe máy đâu. Lúc cho con bận con không để ý điện thoại, con không biết. Không biết cái gì. Mẹ điện bao nhiêu lần thì không nghe điện. Thế bây giờ thì tốt nhất là thu xếp về mà ở với mẹ. Nếu mà mày mà không về thì mẹ bảo Tuyền lên đây ở hẳn với mẹ. Sao lại bảo Tuyền lên đây ở? Thì mày không về thì mẹ chả bảo nó lên đây ở. Lên đây ở thì có mẹ có con thì nó còn vui. Nó còn nấu nướng cho mẹ ăn. Bây giờ mày cứ đi biển biệt mày không về thì để mẹ ở nhà thì chết khổ. Để con đón Hoa về nhé. Không, Hoa tao không thích. Sao không thích? Đã bảo không thích là không thích. Không thích. Hoa nó phải... Alo, bác. Bác để em xem. Thôi cái chuyện đấy không nói nữa, nói gì nhiều cái chuyện đấy. Con là đau cả đầu. Thế mày vẫn đi lại với Hoa? Đấy là việc của con, mẹ không phải lo cái vấn đề đấy. Mẹ đã bảo như thế rồi mà vẫn cố tình lén lút đi lại với nó. Được, không sao mà. Sao cái gì? Thôi chuyện đấy là chuyện sau, mẹ không phải suy nghĩ nhiều lại ốm ra đấy. Ăn cơm chưa? Mẹ chưa, mẹ giờ mình đang chuẩn bị đi nấu, thì giờ ở nhà ăn cơm với mẹ. Thôi mày ăn nấu ăn thì con đi việc. Lại đi đâu giờ trưa rồi, không ở nhà ăn cơm với mẹ lại còn đi đâu? Đi có việc. Chúng mẹ cứ về đi nghỉ ngơi cho khỏe đi, xong mình nấu cơm ăn cơm nhé. Con đi có những việc. Xong rồi con về thăm mẹ sau. Suốt ngày đi mẹ ở nhà thì không trông con thì cứ đi suốt ngày. Còn công việc đi trông nom. Không biết có làm hay là cứ đi suốt ngày đi chỗ ôn hoa. Thế vậy nhá, mẹ đưa trong bán cơm con đi đây. Ơi. Bộ này nó chưa về.
Tuấn đã về sao? Tuấn ơi! Tuấn ơi! Đi đâu vậy? Ở trong phòng sao? Vâng. Như vậy. Bây giờ Em ngủ đi. rồi. Em nào anh thức giấc à? Ừ, không sao. Bây giờ sao vậy? Em vừa về. Hôm nay làm gì về? Vâng, em vừa đi nổ gừng về này. Ừ. Anh bảo Anh về đâu rồi? anh xin lỗi chuyện lúc sáng. Hôm nay anh đi qua anh nhìn thấy thế nên là anh ghen. Thôi anh hiểu ra là được mà. Chứ em chẳng có gì đâu. Ừ. Đừng vì những chuyện như thế mà mình phải xa nhau nhé. Anh vừa suy nghĩ kỹ lại rồi mình thấy nó chả có gì cả. Thế Thái đó. Thái bảo em đi lên chỗ Nguyên. Ừ. Em mong là anh nghĩ và sẽ hiểu em. Tại vì cái lúc đấy là anh đấy là chỉ nói thôi. Chắc là cũng mắt cũng nhìn cứ liếc đưa em nhưng mà kiểu cũng thích thích. Nhưng mà em có anh thôi, có mình anh thôi mà. Thế là rồi anh ấy thế nào em cũng không đồng ý đâu. Anh yên tâm nhé. Của anh nên em suy nghĩ kỹ lại, em suy nghĩ là thôi cái chuyện như thế thì chả có gì đâu, tin tưởng em. Và em cũng chỉ muốn anh là cũng là phải hiểu em với cái thứ. Anh ơi, hôm nay em định như là đi thăm mẹ. Thăm mẹ à? Và thăm mộ của mẹ em ấy. À, thăm mộ. Vâng. Ở đâu? Qua đây. Cũng đi cũng xa một đoạn cũng gần trên Tân An. Thế cho anh đi cùng anh đi thăm. Vâng, nếu mà anh cũng bảo đi anh đi cùng em cũng được. Thế Lần này thì em chắc là phải dọn tại vì cũng lâu lắm em mới lên mà. Thế em cho anh đưa lên. Vâng. Thế anh ngồi đây là em đi để em đi nấu xong rồi mà hai anh cùng đi. Cũng chưa đi nấu ăn thì xong mà ăn không được đi. Em đợi em nhé. Em có gì sang anh nấu cùng thôi. Vâng.
cho ăn ngon lắm. Thế Em ăn. em Cho này ăn ngon. em ăn nhạt lắm. Cái này có mặn không? Em ăn anh có trứng. Thôi em không? Đấy. Thôi em no rồi. Đấy, anh hấp cho. Anh cứ để cho em ăn nhiều này. Ngọt quá. Ăn đi có sức mà làm. Ăn đi nhé. Em cho rồi. Ăn đi đấy. Thì em chỉ ăn thế thôi ạ. Ngọt quá. Đây trứng mình cũng ăn. Em ngọt. Lên luôn á. Thế em thôi. Anh như nó để em ơi. Thôi anh ăn ngon. Cái mông này anh em đi bây giờ sướng. Anh cứ để em đi để em dọn cho em này. Chọn đồ đi. Đi ra sớm thì cái đồ kia. Em mất lâu. À mẹ em thì mất rồi anh ạ. Mất từ lúc em còn bé mà. Thế bố em thì bỏ em đi từ lúc bé, tại vì lúc đấy em vẫn còn bé nên là vẫn chưa biết mặt bố anh ạ. Thế ra còn nhớ mẹ không? Mẹ em mất từ lúc em vẫn còn bé ấy. Xong rồi bố thì chắc là lúc đấy cũng hoàn cảnh, xong là ông ấy bỏ đi thì lúc đấy em bé mà không nhìn thấy, lúc đấy em chưa biết mặt bố của em là ai cả. Và xong rồi người ta mới đưa em vào trại trẻ mồ côi ấy. Thế xong em lớn thì em mới đi ra ngoài ấy nhỉ, ra ngoài làm ăn thì em tự làm tự ăn thôi, chả có ai với, có người ta thương người ta cho ít tiền để mình làm nhà các thứ ấy, sắm quần áo. Thế mẹ em làm sao mà mất qua đời? Mẹ em hồi xưa bị bệnh anh ạ. Bệnh à? Vâng, bệnh nghèo nên là bởi em không có tiền chữa chạy với mẹ ấy. Thế em là có một mình em, mẹ đẻ lên một mình em thôi à? Vâng, mình em. Thế từ lúc đấy giờ bố cũng không về thăm em? Vâng, ông đi từ đấy giờ là mất tích luôn, có liên lạc với em đâu. Thế em không đi tìm bố à? Em bây giờ em không có ấy đâu. Em không biết địa chỉ với là các thứ, bây giờ không có gì để liên lạc với ông, khó anh ạ.
Kể ra hồi xưa mà bố em đi thì để lại số điện thoại hoặc là để cái gì đấy thì em không biết, nhưng mà ông đi cũng chả để lại cái gì cả. Thế khó tìm. Vâng. Biết đâu một ngày bố lại về. Em cũng mong thế. Anh ơi, gần đến rồi đấy. Kia chưa, chắc ở trước mặt kìa. Anh nhìn thấy. Vâng. Mình đi bộ lên một đoạn, em cầm đồ đấy. Đây em. Vâng, anh ơi, một mẹ em ở dưới này. Xuống dưới này. Ui giời. Đấy anh ơi, dưới này. Anh có bật lửa đấy không? Anh có. Thế em bật lửa em thắp hương cho mẹ em tí cơ. Em lông lên nhiều cỏ quá anh ạ. Thỉnh thoảng phải lên ấy cho mẹ. Vâng. Cho em mượn. Anh tắt em mấy trong mấy ngang bên nhé. Đúng không? Khai trương cái dự án này. Khai trương dự án. Cái liền này anh có này. Đây, lên sao đây? Dạ. Lá hết rồi.
Tô bùi. Món này nhá. Ngọt xanh cưng không đủ ở đâu. Mà đến đâu, đồ đến đâu rồi? Đây em ở dưới này. Cái là chỗ đây thoát đi được. Vâng. Đây là mộ vô danh đấy. Dạ. Hai cái mộ đấy là mộ vô danh. Vâng. Quay. Vẽ hết từ xong tưới nước xuống đến xong em thử xuống cái bao không? Chứ em thử ô tô xem nào. Anh ơi, vừa em hỏi được cái bao này. Cho mẹ bao. Vâng, cho bao nó nhanh. Đấy thôi cứ để riêng ra. Thế em phanh gì anh? Để nhó. Anh phanh cho anh.
May quá có anh không thì mình em biết chọn lúc nào xong anh ạ. Rồi, không hót đâu, cái hót đâu nhỉ? Cho em vào đây. Này, em bỏ vào đây. Thôi cái đây mẹ để anh mang này đi. Vâng ạ. Mẹ ơi, con nhớ mẹ lắm. Mẹ ở dưới đấy mẹ có nhớ con không? Mẹ ở dưới đấy mẹ phù hộ cho con nhé. Ở dưới đấy mẹ có buồn không? Mẹ ở dưới đấy có buồn không? Con ở trên này vẫn sống vẫn tốt mẹ. Vừa rồi con mới nhận thêm một người em mẹ. Em đấy cũng hoàn cảnh như của con ấy. Giờ con đón em đó về để hai chị em chăm sóc với nhau. Thế thỉnh thoảng con ra chơi với con thì hôm nào con dẫn em nó ra thăm mẹ nhá. Mẹ ơi, nhiều lúc con có chuyện buồn con không biết tâm sự với ai được. Con nhớ mẹ lắm. Bây giờ con chỉ ước có mẹ ở bên con. Mẹ ơi, đến giờ này con vẫn chưa tìm được bố. Sao bố lại không về tìm con? Vai. Vai. Hả? Sao ấy? Anh. Em không biết tự nhiên thì em ngủ thiếp đi mẹ mơ gặp mẹ nha. Mưa gặp mẹ à? Vâng, mẹ về. Mẹ bảo gì không? Mẹ không nói gì, chỉ gặp vuốt ve em thế xong rồi mẹ đi. Thôi. Thế rồi. Thôi thế khai vấn mẹ đi xong rồi dọn ăn về. Trưa rồi nhé. Đi. Mẹ ơi, con về đây. Con xẻng cái tính đấy. Mẹ ơi, con về nhá.
Đấy. Thế lúc ấy Hoa gặp mẹ thật à? Vâng, em đi lúc đấy lại thấy mơ mẹ về gặp em và người vuốt tóc em anh ạ. À thế á? Vâng. Mẹ lại không nói gì đâu, thế cười. Thế có nhớ mẹ không? Em có chứ anh. Thế thỉnh thoảng lên thăm dọn mộ mẹ cho mẹ ấy để... Thời gian vừa rồi em cũng bận nhiều việc nên là cũng không lên được, nên hôm nào em dẫn Thái lên anh ạ. Thế là dẫn Thái lên. Chắc là mẹ nhớ em lắm, dưới đấy mẹ nhớ em lắm. Vâng.